Để giao ước tôi trao nàng nhẫn cưới, em cũng tặng tôi khăn hồng theo cành hoa mai. Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao sang, tay trắng cùng nhau hai đứa dệt mộng vàng. Hôn lệ nghèo nàn em chỉ ước cặp áo thêu hoa khỏi bẽ bàng. Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao sang, tay trắng cùng nhau hai đứa dệt. Đây là ngọn hải đăng các bạn ạ. Đây là ngọn hải đăng. Các bạn ơi, nước biển nó mặn đâm ra là nó có muối. Nó có muối thì là không thể đóng băng được các bạn ạ. Chỉ có nước biển thì nó không đóng băng thôi. Chứ còn nước ngọt thì là đóng băng, còn hồ thì đóng băng, sông đóng băng. Nhưng mà anh nước biển thì đừng hòng đóng băng được đấy. Các bạn nhá, bạn ơi, bây giờ là 7 giờ, bây giờ là 9 giờ 7 độ các bạn ạ. 9 giờ sáng mà 7 độ, nhiệt độ lạnh lắm. Các bạn cùng với tôi đi trên các cung đường mùa đông nhá. Tuyết đến rồi tuyết tan trong lòng người. Nào, đi nhá, là hành quân đấy các bạn, trời đẹp lắm, nắng. Các bạn đấy, đường trơn lắm các bạn ạ, trơn lắm. Còn nhìn đường ấy, đường tuyết đấy, các bạn nhìn đường ấy, đường trơn lắm các bạn ơi, đi từ từ ra ngoài thôi. Bánh xe nó trơn, nó trượt thế này đấy, nguy hiểm lắm. Ra đến đây thì không sợ rồi, ra đến đây thì là đường nó rải muối rồi đấy, thì con nhìn lên nốt xe rồi đấy. Còn đấy, xe nó đấy, các bạn lái rất cẩn thận. Ở đây họ hỏi đỗ lại ngã ba ngã tư xem có xe không đấy, không có chạy thẳng đâu đấy. Đường này nhá các bạn, phanh một cái nhá là xe nó vẫn chạy bạn ạ. Còn phanh rồi nhá thì bánh nó không quay, nhưng mà nó vẫn trượt đi trên vài mét đấy. Một tốc độ ngoài đường kia thì là tốc độ 50 km/h ấy. Các bạn phanh nhá là nó phải chạy, cái bánh nó lê trên mặt đường phải 15 mét sau nó mới dừng được đấy. Lý thuyết là vậy đấy các bạn, mà cũng thật chứ không phải đùa đâu. Đấy, cảnh đẹp không? Thời tiết này thì các bạn được tha hồ ngắm. Ánh nắng mặt trời nó chiếu vào đấy, tuyết nó bay lên trên đấy, các bạn thấy không? Gió nó thổi nó bay tiếp lên đẹp không? Đấy, các cung đường mùa đông các bạn ơi, tranh thủ ít ngày tuyết nó còn đọng, nó chưa tan các bạn ạ. Đấy. Bây giờ cả châu Âu là tuyết rơi các bạn ạ. Nó kiểu như là gió mùa đông bắc đấy các bạn. Đấy, các bạn nhìn nó đẹp không?
nhiệt độ mà nhiệt độ mà cứ như thế này thì nó còn dao động đâu, nhưng mà nhiệt độ mà về số 0 thì nó tăng nhanh lắm. Đấy các bạn nhìn đấy, đẹp tuyệt vời luôn. Đêm nay chuyến bay trời xanh như màu áo, đường mình đến nhàn du thắm tình cầu, chẳng thương hai đứa giờ gối súng đêm nào, lâu lắm chẳng gặp nhau. Bạn bè dù cách xa nào khuấy, tình nàng chưa nói nhưng mà say. Giai nhân ơi khóe mắt em u hoài, theo tìm trong chuyến bay. Có người hỏi phi công ước mơ gì, người ơi nhân thế muôn màu, nào biết mơ chi. Ước rằng từ khi tung nhịp cánh, tình yêu thương ta là gió, nhân tình của mây. Ở đời ai hiểu ai, người bay trắng đêm dài. Rồi đấy, nó mở cửa đấy, không thận là nó mở cửa là mình nao vào cửa của nó đấy, mà vỡ cửa luôn. Lái xe kinh nghiệm sợ lắm. Tôi thấy ở nhà mình nhiều người họ đang phóng, cứ phóng eo không to. Họ nghĩ cái xe ô tô nó không, nó vẫn đứng, nó không có người. Thế nhưng người ta trong xe ô tô mở cửa ra cái là cái bầm một cái các bạn. Đấy, xe đạp đấy, đi xe đạp đấy các bạn, đấy, phải đi xe đạp đấy. Các bạn ơi, cái đường này là đường giao thông gần như trục chính của khu vực nhá. Thì họ phải giải muối. Đấy, họ giải muối thì là muối nó có làm trên mặt biển, muối nó làm ở trên mặt đường thì là cái anh Tuyết anh không bám vào được. Đấy. Còn phía trên vỉa hè thì là kệ mày, thì Tuyết nó bám. Bên phải là họ đội giải muối vì nó có cái trạm xăng. Đấy. Chỗ nào mà không có người đi lại đều thì là họ kệ. Giải muối cũng tốn tiền đó các bạn ơi, mà cũng là tiền của người lái xe đóng các bạn ơi. Có cái xe ở nước ngoài này nguy hiểm lắm, trả tiền đường, tiền xá, tiền muối, tiền đủ cái cò, tiền cho người cạo tuyết, nói chung nó tính hết các bạn ạ. Đấy các bạn nhìn đấy, bên phải cái kìa đấy, không có, nó là cánh đồng đâu mà không có người đi vào cánh đồng, đâm ra họ không giải muối các bạn. Họ giải muối là họ đã ngồi họ tính toán cho khu vực nào rồi, là xe giải muối nó đến là nó giải thôi, chứ không phải nó giải bừa thì bãi là tốn muối là tiền đất. Đấy, cái chỗ này các bạn, chỗ này họ giải muối vì là có cái bến xe đấy, các bạn nhìn đó, đấy, cái bến xe bên phải mình nhé, đấy là còn là giải muối thì nó không động, còn cái trên này không có bến xe thì kệ mày đi. Biết ơi biết, tha hồ mà sống, tha hồ mà động. Tôi thường đi đó đây, bao đèn in dấu giày, lửa thù nó đôi mắt, chân nghe lạ từng khu chiến thuật, áo nhà bình thường lính thương quê, vì đời mà đi. Còn thấy đẹp không? Các bạn ơi, những khoảng khắc cuộc đời dù mình sống bao nhiêu năm, nhưng vì cơm áo gạo tiền thì mình không có thời gian để mà thưởng thức các bạn ạ. Đấy, tôi vào chỗ đỗ xe nhá, để cho cái xe đằng sau chạy, đằng sau nó đang muốn nó cũng đấy, bãi đỗ xe này đấy, cẩn thận nó xe không lên được cơ. Đấy, đấy các bạn ơi, trơn đó. Nói chung là
phải dùng xe là phải dùng lại lốp mùa đông rồi. Cái anh này lỗ này thì xuống mình có đi được không? Thế cái chi. Ai ơi, bác ơi đấy. Ông không dạt vào. Nó cũng có việc gì điện thoại các bạn ạ. Anh đang đi anh gọi điện thoại nó anh phải vào đây anh đứng, nhưng mà anh ấy đứng giữa đường nên đấy giờ nó cho mình đường lối này. Ông đứng là mình mà lái tạt ra là mình bị trơn không đi được đấy. Nó chỉ ở cái đoạn này thôi đấy. Thế nói chung người ta hiểu nhau lắm các bạn ạ. Học luật cả mà phải nhường nói cho nhau đấy. Đi ra thì đấy thì như này đây đấy. Lại ra đường chính thì không sợ rồi. Đường chính thì đấy, đường này họ không. Các bạn ơi, các bạn nhìn ra tại sao cái đường này nó đen nó không trắng đấy, bởi vì họ giải cát. Cái đường này to, một giải muối thì nhiều, tốn muối lắm, nên là họ dùng xe cát ấy, họ giải xuống mặt đường ấy, thì tuyết nó rơi xuống thì nó nằm trên cát các bạn ạ. Thì sau xe nó chạy thì cát nó tung cả tuyết lên thì nó không đấy, thì nó đâm ra là tuyết nó bị bám cát nó đen đấy, các bạn nhìn đó. Nó là như vậy đấy. Đường này mà giải muối thì mấy chục tấn cho nó hết các bạn. Đường ra rộng thanh thang 10 thước cơ mà đấy, nên là cát nó rẻ. Thôi đấy, các bạn nhìn không, cái gạt nước của tôi là nó đóng băng này, không gạt được các bạn. Đấy. Các cung đường mùa đông vui làm sao hỡi các bạn ơi, cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao. Tôi với nàng hai đứa nguyện yêu nhau tha thiết từ đây cho đến ngày bạc đầu, để giao ước tôi trao nàng nhân cưới. Trước mặt xe là có cái bùng binh bạn ơi, bùng binh nó phủ đầy tuyết, nó trắng tinh đẹp không đấy. Các bạn là thông cảm cho tôi có cái gì flycam đấy, các bạn biết flycam rồi, có phải flycam nhưng mà ra ngoài một tí là nó lạnh cóng tay là không lái được các bạn ạ. Bàn tay thì bàn tay người lớn tuổi, nó già lua, nó héo, nó không mềm mại như con gái này. Tôi thử rồi, tôi thử vừa ấy mới đấy. Đấy các bạn nhìn không, đường bẩn, nó cát ấy, cát nó lẫn vào tuyết, nó bẩn như vậy đấy. Còn phía bên ngoài cái cánh đồng là tuyết nó trắng tinh rồi các bạn không. Họ giải cát giải muối ở đường là nó cắn đường, nó thủng lỗ đấy. Đường mà bị kém chất lượng cái là nó muối với cát nó cắn tan đường đấy. Đấy, ra bên phải đây là đường cánh đồng các bạn nhé, đấy, đường rừng cánh đồng đấy, đẹp không? Họ cho có chạy có 60 km/h thôi. Mưa đêm tình nhỏ tôi vốn nghèo. Đứng lại các bạn ơi, đứng lại thì vì đường các bạn ơi, tuyết rơi thì ít người ta chạy lắm, đâm ra là đường quang mà cứ vừa chạy vừa chơi mà đấy. Để giao ước tôi trao nàng nhẫn cưới, em cũng tặng tôi khăn hồng theo cành hoa mai. Tôi vốn nghèo, đẹp lắm.
Đấy, trước mặt mình một cái xe đấy. Đấy. Một cái xe nó không bật đèn. Nó không bật đèn thì mình không biết là xe chạy hay xe không chạy nữa, mình phải nháy cho nó. Nhiều cái xe đời cũ họ không lắp đèn tự động các bạn à. Luật ở bên này là phải là chạy, khi xe chạy là phải bật đèn để cho đối thủ, cho những người họ chạy ngược chiều họ biết đấy, phải như này bật đèn này đấy, biết là xe đang chạy. Chứ anh không bật đèn người ta tưởng là xe đỗ. Đấy, như vậy. Con biết bây giờ mẹ chờ em mong, nhưng nếu con về bạn bè thương mong. Bao lớp trai làng ngồi trên chiến trường, không lỡ riêng mình êm ấm. Mẹ thương con xin đời này. Con biết bây giờ mẹ chờ em mong, nhưng nếu con về bạn bè thương mong. Các bạn, đây là cái xóm nhỏ làng ấy nhá, xóm nhỏ mà gọi là, nói chung ở đất nước châu Âu này nó không còn phân biệt nó, nhưng mà vẫn còn các bạn ạ. Cách đây khoảng độ 100 năm về trước ấy thì họ làm ruộng thì họ cách đấy trồn lắm đấy các bạn ơi. Đấy, xe tôi nó chạy nó lướt, nó trơn trên bánh, nó chạy xì. Đấy, nguy hiểm lắm các bạn ạ. Chỉ còn hai cái chỗ bánh nó chạy thì nó còn nó còn không có tuyết thôi, còn tuyết nó phủ suốt đẹp không. Đấy, các bạn của tôi ơi, cuộc sống thật là, tại sao những nước kinh tế nó khá giả nó hay đi du lịch các bạn, đi lịch để nó được chiêm ngưỡng, nó đúng là chiêm ngưỡng cái cuộc sống muôn màu muôn vẻ. Đây là cánh đồng đấy nhá, hai bên là cánh đồng họ đã gieo hạt rồi đấy. Đấy. Thế bắt đầu khoảng độ tháng 2, tháng 3 bắt đầu là thời tiết nó ấm dần thì tuyết nó tan dần bạn ạ. Nóng dần và thì tuyết lại tan dần. Thế là cứ nước ngấm xuống đất, bắt đầu là đất nó mềm ra, là từ từ bắt đầu cái anh hạt ở dưới đấy, hạt thóc ấy. Hạt gì hạt thóc đi, thì gọi hạt thóc đi. Hạt thóc của nó này là dần các bạn ạ, cứ là ấm lên đến đâu thì tuyết nó tan đến đấy thì nó ngấm xuống đất đến đấy. Đấy, đường này, đường cánh đồng đấy các bạn nhìn, hai bên là cánh đồng với rừng không à. Thỉnh thoảng có một vài nhà mà vài nhà ngày xưa thôi. Các bạn đi cũng như Việt Nam mình ấy, lớp trẻ là nó không ở với bố mẹ, là họ đi vào các khu vực
Đi siêu thị mua đồ các bạn ơi, đi siêu thị mua đồ, bánh, bánh. Đi siêu thị mua đồ, mua bánh mì các bạn ơi, bánh mì hạ giá. Mười bốn. Cao thế, cao phải 2m2, cao lên không đi thể thao nhỉ, cao tinh thật, cao vậy mà không đi thể thao các bạn nhỉ, tiếc. Không mua các bạn ạ. Let's go. Dạ. Ja, selvfølgelig. Tak.